Taylor anh em. Hôm nay chúng ta hãy tiếp tục chuyến phiêu lưu đến thế giới Azeroth nhé. Một cuộc chiến lớn đã khép lại, nhưng mầm móng của một cơn giông tố khác thì lại đang nhen nhóm. Hôm nay, chúng ta hãy cùng xem các chiến binh của Azeroth sẽ làm gì khi họ phải đứng trước các lựa chọn và thử thách nhé. Giờ thì hãy bật phụ đề lên và cùng Maximum bắt đầu nào. Sau khi trở về từ cuộc đại chiến ở núi Hydro, một gánh nặng lớn đã được trút bỏ khỏi trái tim của thống chiến Thrawn. Anh và dân tộc mình thực sự đã thành công bảo vệ Azeroth trước quân đoàn rực lửa, chủ nhân cũ của họ. Một chiến công to lớn có thể xem như sự cứu rỗi, chứng tỏ loại Orc đã thực sự quay đầu sẽ biết bao tội lỗi họ từng gây ra. Nhưng tội ác của đại tộc đầu tiên sẽ không bao giờ có thể xóa bỏ. Tuy nhiên, chiến công vẻ vang này khiến các dân tộc khác thấy rằng loại Orc xứng đáng có được một ngôi nhà cho chính mình trên thế giới này. Không lâu sau trận đỉnh Hydro, Thrawn dẫn tộc nhân của mình tới một hoang mạc tiêu điều dọc bờ đông Kalimdor. Anh đặt tên cho vùng đất này là Durotar, theo tên người cha quá cố của anh là Durotan. Đại tộc nhanh chóng xây dựng một thủ phủ tại đây. Thrawn đặt tên cho thành lũy này là Orima để vinh danh người thầy, người bạn già của anh, cựu thống chiến Orim Doomhammer, người đã dạy cho anh rằng đại tộc có thể trở thành một thứ gì đó vĩ đại hơn việc chỉ là một món vũ khí. Dù cho Orima sẽ trở thành thủ đô chính của đại tộc, một số bộ tộc khác đã quyết định định cư ở những khu vực khác. Tộc Trô Giáo Đen xây dựng ngôi nhà mới cho mình ở phía nam quần đảo Tiếng Vang. Ở phía tây, các ngu nhân xây dựng một căn cứ vững chãi tên là Dốc Sấm, nằm giữa vùng đồng cỏ Mulgore tươi tốt. Trong khi đó, điều kiện tự nhiên tại Durotar thì hoàn toàn tương phản. Đây là một vùng đất cằn cỗi, và những năm đầu tiên của loại Orc tại đây vô cùng gian khổ. Thrawn xem khoảng thời gian khó khăn này là sự ăn năn cho những thương vong mà loại Orc đã gây ra cho thế giới này nhiều thập kỷ trước. Cuộc sống nhộn nhịp tại Durotar đã thu hút sự chú ý của Rexxar, một thầy dạy thú già đã từng xâm lược Azeroth bên cạnh đại tộc đầu tiên. Nhưng ông đã rời đội quân này sau khi cảm thấy ghê tởm những gì nó đã trở thành. Suốt nhiều năm qua, ông đã sống một mình, học cách sinh tồn và phát triển ở vùng hoang dã của Azeroth. Tuy nhiên, đại tộc của Thrawn dường như là một đội quân đầy kiêu hãnh và danh dự. Nó thật sự rất khác biệt với nét mọi rợ trước kia. Phải nói sao nhỉ? Nó vô cùng thân thiện và văn minh. Rexxar nghĩ vậy. Vậy là anh quyết định tự mình kiểm chứng sự văn minh này. Anh tham gia với loại Orc tại ngôi nhà mới của họ. Kể một chút về anh chàng Beastmaster. Rexxar vốn là con trai của Leo Rox, tộc trưởng tộc Mok'Nathal, những người mang cả hai dòng máu của Orc và Ogre. Trước kia, sinh vật thống trị Draenor vốn là loại Ogre dựa vào sức mạnh phi thường của chúng. Nhưng sau nhiều cuộc khởi nghĩa của vô số bộ lạc Orc dung mạnh như Warsong và Shatterhand, thì đế chế Rorian của loại Ogre sụp đổ. Kể từ lúc ấy, dân số loại Ogre giảm dần. Để bù lại sự thiếu khuyết về số lượng, các phù thủy thành Bloodspire đã tiến hành những thí nghiệm dã man để tạo ra những sinh vật mới nhằm bổ sung vào lực lượng lao động của mình. Kết quả hứa hẹn nhất đến từ việc phối giống chọn lọc giữa loại Ogre và những nô lệ Orc. Con cái của sự phối giống cưỡng ép này được gọi là Mok'Nathal. Những sinh vật này có sức mạnh của loại Ogre và trí thông minh của loại Orc. Các Ogre của thành chớp đao trói buộc cánh Mok'Nathal bằng xiềng xích để làm công cụ chiến tranh với loại Orc. Lũ Ogre cứ tiếp tục vòng xoay phối giống hai chủng tộc với nhau để tạo ra thêm nhiều đầy tớ nữa. Ngoài ra, để đảm bảo sự trung thành của bọn nô lệ lai tạp này, loại Ogre đe dọa sẽ giết cả gia đình nếu chỉ một trong số bọn chúng nổi loạn. Phải sống trong xiềng xích quá lâu khiến Leo Rox quyết định vùng dậy bằng việc hợp tác với Rarac, cố độc trưởng tộc sói băng và chính là ông nội của Thrawn. Khi Rarac gặp Leo Rox, ông đã rất ngạc nhiên trước những thông tin mà kẻ thù cung cấp. Tộc trưởng tộc sói băng vẫn luôn cho rằng những kẻ máu lai này tự nguyện phục vụ cho loại Ogre. Giờ đây, ông mới biết được sự ngược đãi tàn bạo mà các Mok'Nathal đang phải chịu đựng trong thành chớp đao, cũng như sự ám ảnh về việc sẽ bị hành hình luôn treo trên đầu gia đình họ. Sau nhiều giờ thảo luận, Rarac và các tù nhân đi tới một sự nhất trí. Họ sẽ cùng nhau phá hủy thành chớp đao mãi mãi. Leo Rox quay trở lại thành chớp đao và kích động một cuộc nổi loạn công khai của Mok'Nathal. Những chiến binh xiềng xích này cùng nhau đứng lên chống lại những kẻ áp bức và nổi lửa đốt thành. Khi cục khói dày chạm đến bầu trời cao, Rarac và đội quân của ông đã đập tan hàng phòng thủ phía ngoài của thành chớp đao. Trận chiến thành chớp đao đẫm máu kéo dài trọn một ngày, đến khi liên quân của Orc và Mok'Nathal thành công đuổi lũ Ogre ra khỏi pháo đài của mình. Ở trung tâm của tòa thành bốc cháy, Leo Rox đã bóp chết ngạt tên thống soái Kelrock bằng chính sợi xích đã giam giữ ông gần như cả cuộc đời. Anh em thấy đấy, bạo lực chưa bao giờ là lựa chọn đúng đắn cả. Khởi nguồn bằng bạo lực thì cũng kết thúc bằng bạo lực thôi. Quả báo đến sớm lắm. Sau trận chiến, tộc trưởng Rarac đề nghị Leo Rox và các tộc nhân hay lại dãy Frostfarer của tộc sói băng để xây dựng một ngôi nhà mới. Nhưng bậc huynh trưởng Mok'Nathal từ chối.
Ông biết rằng loài Orc sẽ không bao giờ hoàn toàn chấp nhận những kẻ máu lai. Lyrox tập hợp các món thô còn lại và định cư tại một vùng xa xôi tại Roron ở phía bắc Raynor cằn cỗi. Nguồn tài nguyên tuy rất khan hiếm, nhưng họ sẽ có thể được sống trong hòa bình. Họ từ bỏ việc chiến đấu và thề chỉ sử dụng vũ lực để bảo vệ vùng đất của mình khỏi những mối đe dọa. Quay trở lại Azeroth, trong khi đại tộc xây dựng quốc gia của mình, một số đồng minh cũ của họ trong đệ tam chiến tranh đã đi xa hơn về phương Nam. Những người tị nạn của liên minh được dẫn dắt bởi Jaina Brownmore đã định cư tại đất Swallow và thành lập một thành phố ven biển gọi là đảo Terramore. Jaina và Thrawn vẫn giữ liên lạc với nhau, và thỏa thuận ngừng chiến vô cùng mong manh giữa họ đã phát triển thành một thứ gì đó bền vững hơn. Cả hai thủ lĩnh tuyên bố rằng họ sẽ tôn trọng chủ quyền của nhau và kiềm chế mọi hành vi xâm lược. Tuy nhiên, dù cho đại tộc và con người tại đảo Terramore đã duy trì được hòa bình suốt nhiều năm, điều đó cũng không thể kéo dài được lâu. Nhưng nguyên nhân lại không phải đến từ thống chiến Thrawn hay Jaina Brownmore, mà nó đến từ phía bên kia đại dương. Một hạm đội hải quân khổng lồ của liên minh đã tới bờ biển Kalimdor, và thủ lĩnh của họ không ai khác ngoài đại đô đốc Daelin Brownmore, cha của Jaina. Không thương thảo hay báo trước, hạm đội ngay lập tức tấn công căn cứ của loài Orc và Troll ở gần đó. Đô đốc Brownmore đã từng tham chiến trong đệ nhị chiến tranh, và ông thậm chí đã mất đi một đứa con trai vì đại tộc. Vì vậy, ông không hề có ý định để lũ quái vật da xanh đã gần như phá hủy các vương quốc loài người này để lấy được sức mạnh. Mục đích của ông khi đến đây không có gì khác ngoài hận thù và hủy diệt. Còn Thrawn chỉ mong có được hòa bình với con người và thuyết phục họ rằng đại tộc đã không còn là đội quân mang rợ từng tàn sát các vương quốc miền Đông. Nhưng anh chưa bao giờ có cơ hội để nói lên những lời biện hộ này. Đô đốc Brownmore đã cử sát thủ ngụy trang thành các phái viên từ Terramore để lừa Thrawn vào bẫy để giết anh. Tuy nhiên, mưu đồ này đã thất bại và chiến tranh là không thể tránh khỏi. Thrawn tập hợp tất cả bộ tộc Orc, Troll, Tauren và kể cả những Orker của tộc Búa Đá gần đó để tham chiến. Nhưng thời gian lại không ủng hộ họ. Mặc dù với sự thuyết phục mạnh mẽ từ phía con gái, Đô đốc Brownmore đã cưỡng đoạt quyền điều hành Terramore và có toàn quyền kiểm soát cả một đội quân bất bại trên biển lên một thành phố tường đồng vách sắt. Nếu cho ông thời gian để củng cố vị trí, ông có thể tiến công toàn cõi Kalimdor mà không mất nhiều thiệt hại. Với việc sắp phải đối diện cảnh máu chảy thành sông, một đội quân nhỏ của đại tộc đang tiếp cận Terramore và bí mật liên lạc với Jaina, Thrawn đưa ra một lời đề nghị điên rồ đối với cô. Đó là hãy cho đại tộc tiến vào Terramore để họ có thể giết cha cô. Nếu không, Daelin Brownmore sẽ hủy diệt đại tộc vĩnh viễn. Không giống cha mình, trái tim Jaina hiểu rõ rằng đại tộc của Thrawn rất khác so với những gì trong quá khứ. Cô đã trực tiếp thấy và trải nghiệm để minh chứng cho điều đó. Cô đã kề vai sát cánh cùng những chiến binh kiên cường này để chống lại quân đoàn rực lửa, cũng như chứng kiến sự dũng cảm và danh dự của họ khi phải đối mặt với hiểm nguy. Họ cũng có sinh mạng, có gia đình, có hoài bão, và cũng muốn thứ mà cô và nhiều người khác đều mong muốn. Đó là chấm dứt vòng xoáy thù hận giữa đại tộc và liên minh. Cô xem sự đổ máu giữa hai phe là một điều điên rồ. Quân truy quét và vô số mối đe dọa khác vẫn đang lầm le Azeroth. Việc cần ưu tiên lúc này là mỗi chủng tộc cần phải kết hợp sức mạnh lại với nhau để đối phó kẻ thù đích thực của họ. Cô đã cố thuyết phục cha mình việc đó, nhưng ông lại từ chối lắng nghe, đau đớn khi đứng trước lựa chọn khó khăn nhất cuộc đời mình. Đối với Jaina, Daelin tuy luôn khô khan, nhưng ông là một người cha tốt, luôn yêu thương cô và người dân Kultiras hết lòng. Nhưng trận chiến này sẽ lấy đi hàng trăm ngàn sinh mạng, và những chiến binh đó, họ cũng có gia đình của mình. Vậy là Jaina tránh ra xa, chỉ đề nghị đại tộc tha mạng cho con dân của mình nếu có thể. Ngay lập tức, đội quân đại tộc đột kích vào Terramore và mở đường xuyên qua thành phố. Sau đợt tấn công chớp nhoáng, chính Rexxa đã ra đòn kết liễu đại đô đốc Daelin Brownmore. Ông chẳng là lùng gì việc, nhưng định kiến và sự thù hận mù quáng đã phủ bóng đêm lên con tim của những chiến binh đức hạnh. Ông đã nhìn thấy vận mệnh nghiệt ngã đó giáng xuống đầu những thành viên của đại tộc cũ. Ông muốn Jaina Brownmore hãy tưởng nhớ cha mình, vì ông đã từng là một chiến binh đáng tự hào, chứ không phải vì ông trở thành một người như thế nào. Đại tộc rời đi. Đây là thành phố để tiếng khóc than ai oán cho Jaina sau khi xong việc. Hầu hết những người sống sót của hạm đội Daelin đã dòng bượt quay về các vương quốc miền Đông. He was a proud warrior. Remember him as such. Durotar is now safe. We have no further quarrel with these humans. We will leave your isle in peace, Jaina. I pray we never have to come here again. Farewell, sorceress. You saved our nation, Rexxar. For that, I can never repay you. Will you return to Durotar with us and make a new home for yourself? I appreciate your offer, Thrall,
But I am Moknathal, a wanderer. I belong in the wilds amidst the beasts and elements of the land. But know this, brother. I will always be a part of the Horde. I will always be there when you need me. Farewell. Sau trận chiến, Rek'Sai cũng quyết định không ở lại cùng đại tộc nữa. Thời gian dài sống với thiên nhiên hoang dã, ông đã dần quen với việc đi săn một mình. Tuy nhiên, ông cũng nói rõ rằng ông sẽ chiến đấu để bảo vệ đại tộc bất cứ khi nào họ cần ông. Bên phía loài người, Đại Đô đốc Delin Ramor không chỉ là một chỉ huy tài ba, ông còn là nhà lãnh đạo, người cha già của vương quốc Kultirat. Người dân than khóc trong lễ quốc tang, đòi trả thù cho cái chết của ông. Nhưng liên minh lại không muốn làm thế. Bệnh dịch sát sống tại Lordaeron đã khiến liên minh quay cuồng, và các lãnh đạo của các vương quốc khác thì chẳng mấy thương xót cho Delin Ramor, người đã tự mình phát động chiến tranh xâm lược. Người dân Kultirat tức giận và tự cô lập mình khỏi liên minh. Nhưng sự giận dữ của họ không nhắm vào vua Varen Rin hay bất cứ lãnh đạo liên minh nào khác. Thay vì đó, họ bắt đầu căm ghét Jaina Ramor, đứa con gái của biển, người đã phản bội gia đình mình. Quay trở lại với việc sau khi Arthas Menethil hợp nhất với Lich King, hắn vẫn ngồi trên ngai băng tại Northrend và chìm vào một giấc ngủ sâu. Quyền chỉ huy quân Scourge tại Lordaeron rơi vào tay Kel'Thuzad. Dù cho Sylvanas Windrunner và quân Forsaken đã chiếm cứ Inner City, quân sát sống của gã Lich vẫn đang kiểm soát nhiều khu vực của vùng đất bệnh dịch. Nhưng vẫn còn đó một kẻ thù khó chịu thường xuyên tranh giành quyền kiểm soát lãnh thổ với Kel'Thuzad. Chắc anh em vẫn còn nhớ hội Silverhand cao quý đã bị tàn phá bởi Arthas và quân Scourge nhỉ? Lúc này, những nghiệp sĩ còn lại của hội không hề bỏ cuộc. Họ tập hợp lại với nhau và thể đánh đuổi lũ sát sống biến khỏi nơi đây. Nổi bật trong số những chiến binh ngoan đạo đó là Alexandros Moren, chủ sở hữu thanh Ashbringer. Món vũ khí này được rèn từ núi Ironforge của tộc người lùn và được chứa đầy thánh quang. Dưới tay của Alexandros, nó đã trở thành một huyền thoại. Nó khiến bất cứ sát sống nào chạm vào nó phải hóa thành tro. Khi các hiệp sĩ gây chiến với quân Scourge, tin tức về những chiến công của Alexandros ngày càng lan xa. Dần dần, ông được gọi bằng chính cái tên của thanh kiếm này. Khi đối mặt với các hiệp sĩ mạnh mẽ và tinh ranh, quân chiêu quét chẳng có mấy cơ hội chiến thắng. Nhưng trong khi những chiến binh này tập trung sự chú ý vào lũ sát sống, một kẻ thù khác đã bí mật đột nhập vào hàng ngũ của họ. Đó là Baunassa, tên Dreadlord tuy đã thất bại trước quân lực của Sylvanas trong cuộc bảo vệ thủ đô Lordaeron, nhưng hắn vẫn chưa bị tiêu diệt. Hắn sử dụng chút sức mạnh cuối cùng để chạy thoát tới vùng đất bệnh dịch, nhưng không có sự trợ giúp của các chúa tể sợ hãi khác. Sự kiểm soát của hắn lên lũ sát sống đã bị hạn chế. Hắn ẩn mình trong bóng tối, sợ rằng một ngày nào đó quân Chiêu Quét sẽ phát hiện ra sự hiện diện của hắn. Sau khi thâm nhập vào hội hiệp sĩ, Baunassa đã tìm ra cách để bảo vệ bản thân, đồng thời là cách để tạo ra một đội quân mới. Hắn đã giết một hiệp sĩ đáng kính tên là Sidon Dadrohan, một trong 5 paladin đầu tiên của hội, và rồi hắn nhai dạng thành ông. Trong lốt một chiến binh cao quý được kính trọng, tên chúa tể sợ hãi tự tin rằng hắn có thể lôi kéo hầu hết hiệp sĩ về dưới trướng hắn. Nhưng có một người mà hắn không thể nào với tới được, đó là Alexandros Moren, hiện thân của lòng trung thành và sự dũng cảm. Cái gã này chết càng nhanh thì các hiệp sĩ khác càng sớm rơi vào sự kiểm soát của Baunassa. Dần dần, tên Dreadlord thao túng được con trai cả của Alexandros là Reynold Moren. Hắn phủ bóng tối lên trái tim cậu, buộc cô ta phải làm một việc tán tận lương tâm. Reynold đã giết chết cha mình bằng chính thanh Ashbringer. Xác của Alexandros và thanh kiếm sau đó được quân Chiêu Quét thu thập lại. Kel'Thuzad nhận thấy cả hai đều vô cùng giá trị. Vì vậy, hắn hồi sinh hiệp sĩ huyền thoại thành xác sống và biến ông thành một tay sai dạy bảo. Còn thanh Ashbringer sau khi bị sử dụng với mục đích tàn bạo đã dần mất đi thánh quang của mình và trở thành một vũ khí tà ác. Cái chết của Alexandros khiến các hiệp sĩ quay cuồng. Một số người nghi ngờ là có một thế lực hắc ám đang thao túng Sidon Dadrohan và những bề tôi của ông, nhưng họ không thể nào chứng minh được. Sự hồ nghi của họ dần tạo ra khoảng cách giữa nội bộ các hiệp sĩ. Các chiến binh của ánh sáng chia ra làm hai phe phái độc lập, Agent Dawn và Scarlet Crusade. Hội bình minh bạc Agent Dawn vẫn giữ giáo lý trung thành với ánh sáng, nhưng họ còn lại thì không. Baunassa nắm quyền kiểm soát quân viễn chinh đỏ Scarlet Crusade. Đó chính là đội quân mà hắn vẫn luôn tìm kiếm, và dần dần nó sẽ tràn đầy sự tha hóa và trở nên cực đoan. Để tìm hiểu rõ hơn về câu chuyện của Ashbringer và hội Silverhand, anh em có thể tìm hiểu chi tiết trong tác phẩm Blood and Honor hoặc xem clip của đàn anh Lord Walker nhé. Mình sẽ đính kèm link ở comment cho anh em. Không chỉ riêng phe của ánh sáng đang phải đối mặt với biến cố. Lúc này,
Nữ vương Sylvanas Windrunner và quân Forsaken đang bị bao vây tứ phía bởi quân Scarlet Crusade. Chúng không quan tâm liệu đám xác sống này đã lấy lại được ý thức hay chưa. Bọn cuồng tín này thề sẽ xóa sổ mọi xác sống dù cho có phải trả bất cứ cái giá nào. Sylvanas cố gắng liên lạc với dân tộc xưa của mình là Wel'Thalas, đề nghị họ cho mình một nơi trú ẩn. Cô đã hiến dâng cả mạng sống để bảo vệ họ và không mong chờ điều gì đó đáp lại sự hy sinh của cô. Nhưng không, lời đề nghị của cô đã bị từ chối. Người huyết tiên rất sợ xác sống và xem quân Forsaken là lũ quái vật. Càng lúc càng trở nên tuyệt vọng hơn. Cô cử sứ giả đi gặp cả liên minh và đại tộc, nhưng cả sứ giả đi tới liên minh đã không bao giờ trở lại. Sylvanas tự dối lòng rằng hắn đã không thể sống sót để tới được cổng thành Stormwind. Vậy mà hy vọng lại đến từ một nơi cô không ngờ tới. Đó là các Tauren nhân hậu. Một đại tu sĩ tên là Mamun Runtotem đã không quan tâm tới bên ngoài quả đạn của bầy xác sống. Ông tin rằng họ có thể được giải cứu và hồi sinh. Có lẽ không phải về thân xác mà là tinh thần. Ông đem các phái viên Forsaken đi gặp Ken Bloodhoof, là độc trưởng của bộ lạc ngu nhân. May mắn là Ken đồng ý với việc các xác sống nên được ban cho một cơ hội. Thrawn mời Sylvanas Windrunner tới Orgrimmar. Anh rất đồng cảm với dân tộc của cô, bởi vì loài óc cũng đã từng bị tha hóa, và đó là một mặc cảm rất khó để có thể vượt qua. Đồng thời, Thrawn cũng nhận ra giá trị chiến lược của quân Forsaken. Họ sống tại phế tích Lordaeron. Thành phố đó có thể trở thành một chỗ đứng có giá trị nếu liên minh có gây chiến một lần nữa. Quan trọng hơn, quân Scourge vẫn chưa bị xóa sổ mà chỉ tạm thời bị đánh bại. Đại tộc cần mọi đồng minh có thể có được để bảo vệ bản thân trước đội quân xác sống của Thi Vương. Sau rất nhiều sự cân nhắc, Thrawn đã có được quyết định sau cùng. Quân Undead Forsaken chính thức được mời vào đại tộc. Đó là những gì đã trải qua với The Horde để chuẩn bị đón đầu những thử thách sắp đến. Nhưng còn về liên minh, liệu con người có thể tiếp tục giữ sự đoàn kết giao hảo hay không khi mà vết rạn nứt xuất hiện ngày càng nhiều trong nội bộ của họ? Chúng ta hãy cùng đón xem tập sau nhé. Đừng quên like, subscribe cho Maximon để xem video mới nhất. Hẹn gặp lại anh em ở video sau.